Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi đồ tể và người bù rời đi, giọng của bà Sơn Tế Tiểu đang gào tên Tần Mục lập tức vang vọng khắp thảo nguyên từ cách đó hàng trăm dặm. Nhận thấy không thể đáp lại ở khoảng cách quá xa, Linh Dục Tú thông minh bắn một quả cầu lửa lên trời để ra tín hiệu. Thế nhưng, Tần Mục liền nói rằng nàng có làm như vậy thì ông ấy cũng không thấy được. Chính vì thế, cả nhóm quyết định không chờ đợi mà sẽ đi thẳng đến biên quan trước. Trên lưng Thanh Ngưu, Tần Mục quan tâm đến vết thương trên eo của Linh Dục Tú thì Hồ Linh Nhi liền lập tức chen ngang. Từ đây, một cuộc khẩu chiến ngầm chính thức bắt đầu. Hồ Linh Nhi cố tình hỏi về tuổi tác của Linh Dục Tú, sau đó lên tiếng châm chọc: "Dục Tú tỷ tỷ, ngươi còn lớn hơn công tử 1 tuổi đấy." Nghe vậy, Linh Dục Tú phản công, chê bai hình dạng hồ ly của Linh Nhi. Nhưng mà con hồ ly này rất tinh danh, bất kể Linh Dục Tú nói gì, nó đều đáp lại một câu duy nhất là "công tử thích". Cứ thế, Linh Dục Tú hoàn toàn bại trận trước tiểu hồ ly tinh danh này. Không lâu sau, bà Sơn Tế Tiểu đã đuổi kịp, vừa thấy đồ tể đã đi mất, ông ta liền gào khóc thảm thiết, kể lể đủ mọi chuyện từ thuở bé với Tần Mục, từ chuyện đái dầm cho đến giặt đồ lót cho sư phụ, khiến Tần Mục chỉ biết bất lực nhìn sang Linh Dục Tú cầu cứu. Chuyển cảnh đến Thái Học viện, thiếu niên tổ sư đã biết tuổi thọ mình sắp hết, ông lặng lẽ thu xếp hành lý, trả lại quan ấn và rời đi. Sau khi giải thoát cho Long Kỳ Lân, thiếu niên tổ sư đã đến gặp quốc sư. Trước cổng thành, hai nhân vật đứng đầu thời đại đã có một cuộc trò chuyện sâu sắc. Đợi đến khi chia tay quốc sư Duyên Khang xong, ổ sư quay sang chấp pháp trưởng lão và nói: "Thiếu giáo chủ nên đăng cơ rồi." Quay trở lại nhóm Tần Mục, họ đã đến biên quan của Man tộc. Thế nhưng cả đám bất ngờ bị lính gác có lệnh từ thánh địa không cho bà Sơn Tế Tiểu đi qua. Nhưng bà Sơn Tế Tiểu chỉ cần lạnh lùng hỏi một câu: "Người chán sống rồi hả?" Đám lính liền sợ hãi mở cổng. Khi đi qua, Tần Mục chú ý đến một thiếu niên Man tộc đang luyện quyền trên cổng thành tên là Ban Cung Thố. Cậu bé có căn cơ cực kỳ vững chắc. Thấy đám người Tần Mục đi qua, Ban Cung Thố lớn tiếng thách thức, thề rằng tương lai sẽ đánh bại Võ Khả Hãn. Nghe vậy, bà Sơn Tế Tiểu cũng rất tán thưởng chí khí của cậu thiếu niên này. Đám người Tần Mục vừa đi khỏi thì một vu vương của Lâu Lan Hoàng Kim Cung xuất hiện. Hắn ta đang tức giận vì lính gác để sổng mất Võ Khả Hãn thì đột nhiên nhìn thấy Ban Cung Thố. Vu vương mừng như điên, nhận ra đây chính là thánh đồng chuyển thế mà Vu Tôn đang tìm kiếm. Hắn lập tức bắt cóc Ban Cung Thố và bay về Hoàng Kim Cung. Tại thánh điện, một nghi thức kinh hoàng diễn ra. Đại tôn dưới bộ dáng một quái nhân khô gầy đã bay ra và nhập vào cơ thể Ban Cung Thố. Linh hồn của cậu bé lập tức bị hủy diệt. Trong lúc chuyển thế, Đại tôn biết sẽ có âm sai đến câu hồn mình vì hành vi nghịch thiên cải mệnh, cho nên lão ta đã sai Vu Tôn bố trí trận pháp từ xương cốt của 17 đời trước để ngăn cản. Đúng như dự đoán, không lâu sau, một chiếc thuyền nhỏ từ thế giới hắc ám bay tới. Trên thuyền là một lão già đang tạo ra người giấy, ngựa giấy. Đội quân giấy này lao vào tấn công trận pháp xương vàng. Cuộc chiến diễn ra vô cùng ác liệt. Khi lão âm sai trên thuyền sắp tóm được linh hồn của Đại tôn, quá trình chuyển thế vừa kịp hoàn tất, Ban Cung Thố mở mắt ra, mỉm cười nói: "Cuối cùng cũng coi như thành công." Tại Khánh Môn Quan, Tần Mục nhận được tin báo từ tổ sư, yêu cầu hắn phải lập tức đến Ung Châu. Không một lời từ biệt, Tần Mục luyện nhanh một lò đan cho bà Sơn Tế Tiểu, rồi dẫn theo Hồ Linh Nhi lặng lẽ rời đi, để lại Linh Dục Tú trong trạng thái hụt hẫng không thôi. Trên đường đến Ung Châu, Tần Mục chứng kiến cảnh loạn lạc khắp nơi do cuộc cải cách của quốc sư gây ra, nhưng hắn cũng nhận ra một điều: nếu quốc sư có thể dẹp yên cuộc nổi loạn này, toàn bộ thế lực phản đối sẽ bị tiêu diệt và Duyên Khang quốc sẽ trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Cuối cùng, Tần Mục cũng đến được Ung Châu, một nơi thái bình thịnh vượng lạ thường. Ở đây, hắn thấy rất nhiều đệ tử Thiên Ma giáo dùng pháp thuật để giúp dân chúng cày cấy, thu hoạch. Tần Mục cũng nhiệt tình dừng lại và chỉ dạy cặn kẽ cho một nhóm đệ tử trẻ một chiêu thức mà họ chỉ biết sơ sài, giải thích cho họ cách biến pháp thuật thành đao pháp, chiến kỹ. Lúc này, thiếu niên tổ sư và chấp pháp trưởng lão xuất hiện. Tổ sư khen ngợi sự sáng tạo của Tần Mục và chỉ ra thực trạng về việc đệ tử Thiên Ma giáo quá nghèo, không có tiền đi học. Ông nói thẳng, việc xây dựng trường học trong giáo và trấn hưng thánh giáo chính là trách nhiệm của thánh giáo chủ tương lai. Trò chuyện một hồi, thiếu niên tổ sư dẫn Tần Mục đến phủ thành chủ Ung Châu. Đây là nơi các cao tầng của Thiên Ma giáo đã tụ tập đông đủ để chuẩn bị cho đại điển đăng cơ của thiếu giáo chủ mới. Mọi người đều đã có mặt, chỉ còn thiếu giáo chủ phu nhân và thánh nữ. Bỗng nhiên, một giọng nói quyến rũ quen thuộc vang lên: "Mục Nhi và tổ sư đã tới chưa?" Đó chính là Tư bà. Giọng nói của bà khiến tất cả trưởng lão mặt đỏ tim đập. Tổ sư phải đích thân ra ngoài cửa, yêu cầu Tư bà phải hiện ra trong bộ dạng bà lão xấu xí để buổi lễ không bị náo loạn. Tần Mục vui mừng chạy đến kéo tay bà, đang định trêu rằng hắn đã biết bà chính là Tư Vân Hương ở Thái Học viện. Đúng lúc Tần Mục sắp nói ra cái tên đó thì một giọng thông báo vang lên: "Thánh nữ đến." Và bất ngờ thay, Tư Vân Hương thật trong thân phận thánh nữ bước vào. Chứng kiến một màn này, Tần Mục không khỏi ngạc nhiên. Ở bên cạnh, Tư bà thì thầm vào tai Tần Mục: "Thánh nữ và giáo chủ còn là bạn học đấy." Đến đây thì cũng hết tập 55 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.